Linh Vĩ. Brian Nguyen. Xin kính chào tất cả quý vị. Welcome back to our VAATV Weekly News. Linh Vĩ và Brian Nguyễn xin kính chào tái ngộ đến quý khán thính giả thân mến của Vietnamese American National Television, tức là VAATV, đài truyền hình của mọi nhà. Quý vị có thể xem trực tuyến trên TV, gõ vào VAATV trên YouTube hoặc website vaatv.com. Mở đầu là phần tin dự báo thời tiết trong tuần của weathernetwork.com. Thứ Tư ngày 20 tháng 12, trời trong, nhiệt độ buổi sáng là 67 độ F và nhiệt độ buổi tối là 41 độ F. Thứ Năm ngày 21 tháng 12, trời có mây, nhiệt độ buổi sáng là 60 độ F và nhiệt độ buổi tối là 37 độ F. Thứ Sáu ngày 22 tháng 12, trời trong, nhiệt độ buổi sáng là 62 độ F và nhiệt độ buổi tối là 37 độ F. Thứ Bảy ngày 23 tháng 12, trời có mây, nhiệt độ buổi sáng là 60 độ F và nhiệt độ buổi tối là 38 độ F. Chủ nhật ngày 24 tháng 12, trời có mây, nhiệt độ buổi sáng là 60 độ F và nhiệt độ buổi tối là 32 độ F. Thứ Hai ngày 25 tháng 12, trời có mây, nhiệt độ buổi sáng là 63 độ F và nhiệt độ buổi tối là 34 độ F. Thứ Ba ngày 26 tháng 12, trời có mây, nhiệt độ buổi sáng là 66 độ F và nhiệt độ buổi tối là 35 độ F. Và tiếp theo sau đây, xin mời quý vị hãy cùng thưởng thức phần văn nghệ và chương trình tin tức sẽ tiếp tục. Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Có phải ngoài trời đang mưa, em ơi có phải trời đã sang đông, mùa đông giá băng anh đang chờ, mùa đông ái ân anh đang tìm màu áo cưới cho em. Ô hay mắt tình lại buồn hay sao, khi anh đã nguyện trọn đời yêu em. Dù cho nét son mỗi phai mờ, dù cho mắt xanh kia hững hờ, dù cho năm tháng phôi pha, ta quen biết nhau khi tàn xuân, ta yêu thiết tha khi hè sang. Và kỳ thu đến anh gom ánh sao cho đêm đêm kết thành vương miện, để mùa đông đám cưới đôi mình. Em ơi xích lại thật gần bên anh, môi em nở một nụ cười xinh xinh. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không u sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhau. Ôi mắt tình lại buồn hay sao, khi ta đã nguyện trọn đời yêu nhau. Dù cho nét son môi phai mờ, dù cho mắt xanh kia hững hờ, và dù năm tháng phôi pha, ta quen biết nhau khi tàn xuân, ta yêu thiết tha khi hè sang. Và kỳ thu đến anh gom ánh sao cho đêm đêm kết thành vương miện, để mùa đông đám cưới đôi mình.
kê xích lại thật gần bên anh. Môi em nở một nụ cười xinh xinh. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không u sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhau. Từ đây những đêm trăng thanh đầy, mình không lẻ loi không u sầu, nguyện cầu ta mãi bên nhau. Turning Point Beauty College, nơi đào tạo chuyên nghiệp cho các tay nghề thẩm mỹ, làm tóc, làm móng tay và làm đẹp da mặt. Quý vị đã có bằng hành nghề chưa? Turning Point Beauty College sẽ giúp cho học viên xin tiền học nếu hội đủ điều kiện. Quý vị ở vùng Casa Grande xin liên lạc 1355 East Florence Boulevard, Suite 143, thành phố Casa Grande, Arizona. Điện thoại 520-836-1476. Turning Point Beauty College, một tương lai tốt đang chờ quý vị với chứng chỉ có giá trị trên toàn nước Mỹ. Ở Phoenix xin liên lạc điện thoại số 602-882-1067 hoặc 602-500-2375, địa chỉ 5127 West Indian School Road, Suite 125, thành phố Phoenix, Arizona. Turning Point Beauty College, get in where you want to be. 602-882-1067, 602-500-2375, 520-836-1476. Sau đây là phần tin tức tại Arizona. Single show tickets for Hamilton at ASU Gammage sell out in hours. If you are hoping to see Hamilton at Arizona State University's Gammage Auditorium, we have some bad news. Single show tickets sold out within hours. Tickets went on sale Monday at 9 a.m. By 1:30 p.m., they were all gone, including some that went for nearly $500. They were sold through Ticketmaster's Verified Fan program. But not all hope was lost. Gammage said more tickets may be made available as the engagement gets closer. Fans were asked to sign up for updates on the auditorium's websites. Gammage will also hold a lottery for 40 orchestra seats for each performance. Those tickets will be just $10. More details were expected to be announced as the show's opening day, January 30th, approached. Tickets also started popping up on third-party dealers' websites. Prices on StubHub, one of the most popular ticket resale sites, started at about $260 as it went up high as $480 Monday afternoon. Another reseller, Vivid Seats, has tickets starting at about $240. Season tickets for the theater's upcoming Broadway season sold out in just 2 hours in May. It was the first time Gammage sold out in its annual Broadway season ticket packages. There will be 32 performances of Hamilton at the theater between January 30th and February 25th, 2018. The brainchild of Lin-Manuel Miranda, Hamilton opened on Broadway in 2015 to rave reviews. The show won 11 Tony Awards. It tells the story of founding father Alexander Hamilton, who was instrumental during the Revolutionary War and later became the nation's first Treasury Secretary. Put in conversation. Các vé cho Hamilton tại ASU Gammage được bán hết trong vòng vài giờ. Nếu quý vị đang hy vọng được thưởng thức Hamilton tại ASU Gammage Auditorium, chúng tôi có một tin xấu cho quý vị biết. Vé đơn chiếu đã bán hết trong vòng vài giờ.
Các vé đã được bán vào ngày thứ Hai lúc 9 giờ sáng đến 1 giờ 30 phút chiều, tất cả đều đã bán hết, trong đó có một số đã bán với giá gần $500. Những vé đó đã được bán qua chương trình Ticketmaster Verified Fan Program. Không cần phải mất tất cả các hy vọng. Thưa quý vị, Grammys cho biết sẽ có thể có thêm vé khi gần tới ngày trình diễn. Người hâm mộ đã được yêu cầu đăng ký cập nhật trên trang web của thính phòng. Grammys cũng sẽ tổ chức xổ số cho 40 ghế orchestra cho buổi trình diễn. Những vé đó bán khoảng $10. Các chi tiết sẽ được công bố khi ngày mở đầu của chương trình đến cận vào ngày 30 tháng Giêng. Vé cũng đã bắt đầu xuất hiện trên các trang web đại lý. Chiều thứ Hai, giá của StubHub, một trong những trang web được phổ biến nhiều nhất những người vé bán lại, đã tung ra thị trường với vé thấp nhất là khoảng $260 và cao nhất là $480. Một đại lý bán lẻ khác, Vivid Seats, đã có vé bắt đầu từ khoảng $240. Các vé hàng năm season ticket cho Broadway show sắp tới cho Grammys Auditorium cũng đã bán hết chỉ trong vòng 2 giờ trong tháng 5 vừa qua. Đây là lần đầu tiên Grammys bán các vé hàng năm season ticket của Broadway. Sẽ có 32 buổi biểu diễn của Hamilton tại nhà hát từ ngày 30 tháng Giêng đến 25 tháng 2 năm 2018. Sản phẩm trí tuệ của Lin-Manuel Miranda, Hamilton đã được khai trương tại Broadway vào năm 2015. Chương trình đã thắng được 11 giải Tony. Nó kể về câu chuyện của Alexander Hamilton, người đã từng tham gia chiến tranh cách mạng và sau đó trở thành Bộ trưởng Tài chính đầu tiên của quốc gia. So, Brian, Yes. why do you think this show is so popular? Well, this is the first time Hamilton is performing on a college campus, and it's at Arizona State University, home of the Sun Devils. Wow. So, what's so unique about Hamilton? So usually Broadway shows are like a musical skit, but this one is more like a hip hop style. Oh. So that's what's unique about Wow, this no one. wonder it's sold out. Yes, I'm excited. Representative Trent Franks resigned last week amid sexual misconduct allegations. Governor Doug Ducey on Monday set the date for a special primary election for February 27 and a special general election for April 24th. Candidates have until January 10th to file nominating papers. Franks initially said he would leave office on January 31st, but resigned Friday under the pressure from House Speaker Paul Ryan. A former Franks aide had told the Associated Press the congressman pressured her to carry his child and once offered her $5 million to be a surrogate mother. The 8th congressional district, covering much of the northwest Phoenix, is heavily Republican, and served potential GOP candidates have already said they may run. The Arizona Attorney General's office is reviewing whether the state's resign to run law means city lawmakers must step down if they decide to run the former U.S. Representative Trent Franks seat. Office spokesman Ryan Anderson says authorities are looking at state law, the state constitution, and previous cases to see if the January 10 filing deadline for the Franks special election triggers the law. Reassigned to run bars sitting office holders from running unless they are in their last year of office. The filing deadline comes more than a year before lawmakers' current terms officially expire next January. Election lawyer Tim LaSota says it's clear the law resignation. At least 3 current Republican lawmakers are either running or considering running for Frank's seat representing the northwest Phoenix suburbs. Former state representative Phil Lovas has resigned from a job with the Trump administration as his name is being mentioned as a possible replacement for U.S. Representative Trent Franks. He had been the regional advocate for the Small Business Administration. Lovas ran President Donald Trump's Arizona campaign operations last year and has been urged to run by State Treasurer Jeff DeWitt, who was COO of the national Trump campaign. Senate Senator Steve Montenegro says he's joining the race. Montenegro worked as Franks' district director and said Monday he had told Franks he would run to replace him in the upcoming special election. He had been seeking the Republican nomination for Secretary of State. Former Corporation Commissioner Bob Stump also announced his run for the Republican nomination in Franks' 8th
Congressional District Monday. Attorney General xem xét lại luật từ chức để đề cử. U.S. Representative Trent Frank đã từ chức hồi tuần trước trong số những cáo buộc về hành vi phạm tội tình dục. Thống đốc Đức Ducey hôm thứ Hai đã đưa ra ngày bầu cử Special Primary Election là vào ngày 27 tháng 2, 2018 và cuộc tổng tuyển cử đặc biệt Special General Election vào ngày 24 tháng 4, 2018. Các ứng cử viên phải nộp hồ sơ đề cử vào ngày 10 tháng Giêng. Ông Frank ban đầu nói rằng ông sẽ rời khỏi văn phòng vào ngày 31 tháng Giêng 2018, nhưng đã từ chức hôm thứ Sáu dưới áp lực của từ House Speaker Paul Ryan. Một phụ tá của Frank trước đây đã nói với The Associated Press rằng viên nghị sĩ đã gây áp lực cho cô mang thai con của ông và đã từng hứa sẽ tặng cô 5 triệu đô la để trở thành một người mang bầu giùm. Văn phòng Attorney General của tiểu bang Arizona đang xem xét liệu pháp luật từ chức của tiểu bang có buộc các nhà làm chính trị gia cần phải từ chức nếu họ quyết định ra ứng cử chức vụ để chống sau khi ông Trent Frank từ chức. Người phát ngôn viên của văn phòng Ryan Anderson cho biết các luật sư đang xem xét luật tiểu bang và hiến pháp tiểu bang và các vụ kiện trước đây để xem liệu thời gian nộp đơn vào ngày 10 tháng Giêng cho cuộc bầu cử đặc biệt của Frank có đúng luật pháp hay không. Luật từ chức để ứng cử là một trở ngại cho những chính trị gia có ý muốn ra tranh cử. Hiện tại ít nhất có 3 nhà lập pháp đảng Cộng hòa hiện đang có ý hoặc đang cân nhắc sự đề cử cho ghế của ông Frank. Cựu State Representative Phil Lovaas đã từ chức với Trump Administration vì tên của ông đang được đề cập như một ứng cử viên có thể thay thế cho ông U.S. Representative Trent Frank. Ông Phil Lovaas đã là người ủng hộ khu vực cho The Small Business Administration. Năm ngoái, ông Lovaas đã giúp Tổng thống Trump điều hành chiến dịch tại Arizona. Ông Lovaas được ông thủ quỹ tiểu bang Arizona khuyến khích ra tranh cử. Steve Montenegro nói rằng ông sẽ gia nhập cuộc tranh cử. Ông Montenegro làm giám đốc quận cho ông Frank vào hôm thứ Hai vừa qua. Ông đã nói với ông Frank rằng ông sẽ ra tranh cử để thay thế ông Frank trong cuộc bầu cử đặc biệt sắp tới. Cựu Corporation Commissioner Bob Stump cũng thông báo ông sẽ ra tranh cử. TUSD board to further discuss UHS relocation to Catalina High School campus. For years, University High School has desired to secure a campus of its own. That new home may end up being Catalina High School. UHS currently shares a campus with Recon High School, which has resulted in 113% capacity. Mark Sturgeman, a Tucson Unified School District Governing Board member, emphasized the importance of benefiting all three schools involved. The UHS Site Council has called for the reconciliation of UHS to Catalina High School. Catalina would then move to Rincon. Alejandro Delgado and Jonathan Torres, both Catalina students, said their concerns reside with transportation issues. 60% of Catalina students walk to school. Recon is farther away, making walking to school a difficult task. Catalina serves over 770 students, many of whom are unprivileged, refugees, and disabled. The Recon High School Site Council has expressed concern as it relates to losing UHS and welcoming Catalina. It should be noted that UHS is ranked 15th among all high schools in the U.S. for the year 2017. According to the Recon Site Council site report, their concern is the inheritance of student population in which 16% of the students have very limited English language skills. It would pose many challenges. One of those challenges is in the potential negative effect on graduation rates that account for 20% of the state letter grade. Among the explored benefits for Catalina include additional class offerings and electives. The Catalina High School Site Council report acknowledges the benefit of students getting the opportunity to take auto, fashion, and orchestra courses at Rincon. The Tucson Unified School District Governing Board will review the on-site council reports at their next meeting. Hội đồng cần thảo luận thêm về việc tái định cư trường University High School vào trường trung học Catalina. Đã nhiều năm
qua trường trung học University High School tại Tucson đã mong muốn có được một nơi được gọi là trường riêng của mình. Mơ ước đó có thể sẽ là sự thật khi trường được vời vào địa điểm của trường trung học Catalina. University High School hiện đang chia sẻ một khuôn viên với trường trung học Riken. Kết quả là công suất sử dụng 113%. Mark Studerman, thành viên hội đồng quản trị Tucson Unified School District, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hướng lợi liên quan cho cả ba trường học. The University High School Site Council đã yêu cầu chuyển vị trí của trường học tới trường trung học Catalina. Catalina sau đó đã chuyển tới Riken. Alejandro Delgado và Jonathan Torres, cả hai sinh viên của Catalina, cho biết mối quan tâm của họ phụ thuộc vào các vấn đề vận chuyển. 60% học sinh của trường trung học Catalina đi bộ đến trường. Riken xa hơn, đi bộ đến trường sẽ là trở ngại khó khăn. Trường trung học Catalina phục vụ trên 770 sinh viên, phần đông các em thiếu sinh là dân tị nạn, từ những gia đình với lợi tức thấp hoặc là người khuyết tật. The Riken High School Site Council đã bày tỏ mối quan tâm vì nó liên quan đến việc mất University High School và đón nhận Catalina. Cũng nên biết rằng trường University High School được xếp là trường xuất sắc, đứng hạng thứ 15 trong toàn quốc Mỹ năm nay. Theo báo cáo của Riken High School Site Council, mối quan tâm của họ là sự đón nhận từ những sinh viên từ Catalina, trong đó 16% sinh viên có kỹ năng tiếng Anh rất hạn chế. Nó sẽ đặt ra nhiều thách thức. Một trong những thách thức đó sẽ là ảnh hưởng tiêu cực tiềm ẩn đến tỷ lệ tốt nghiệp, chiếm 20% mức điểm thư của tiểu bang. Trong số các lợi ích cho Catalina bao gồm các lớp học bổ sung và các môn tự chọn, The Catalina High School Site Council thừa nhận lợi ích của sinh viên là có cơ hội tham gia các khóa học công nghiệp ô tô, thời trang và dàn nhạc tại Riken. Hội đồng quản trị Tucson Unified School District sẽ xem xét các báo cáo của The On-Site Council trong cuộc họp tiếp tới. Spiking flu cases could be bad omen for Arizona. There have already been more than 7,000 confirmed flu cases during the current flu season nationwide. According to the Center for Disease Control, that is more than double the number reported this time last year, and officials say it's a potential signal of a rough flu season to come. There have been 1,143 confirmed cases in the state this flu season, according to a report from Arizona Department of Health Services. There were 157 cases this time last year. The average to those dates for the 5 seasons before this one is just 142. For the past week, there were 385 new cases. For the same week last year, there were only 43 new cases. What makes this number so particularly alarming is the timing. The number of new cases reported each week does not normally peak until February. Bệnh cúm tăng gấp 8 lần tại Arizona năm nay. Theo Trung tâm Center for Disease Control, đã có hơn 7.000 bệnh nhiễm cúm được khẳng định trong mùa cúm hiện nay trên toàn nước Mỹ. Con số này đã tăng gấp đôi so với năm ngoái, và các quan chức cho biết đó là dấu hiệu cho thấy một mùa cúm khác rất khắc nghiệt sẽ tới. Theo báo cáo từ Arizona Department of Health Services, đã có 1.143 trường hợp được xác nhận trong tiểu bang là bệnh cúm. Cũng khoảng thời gian này, trong năm ngoái, chỉ có 157 trường hợp. Trung bình cho đến ngày này trong năm, bệnh cúm được xác nhận 142 trường hợp. Trong tuần qua, đã có 385 trường hợp mới. Trong cùng một tuần của năm ngoái, chỉ có 43 trường hợp mới. Điều gì làm cho con số này thật sợ hãi? Số bệnh nhân mới được báo cáo mỗi tuần thường không cao điểm cho đến tháng 2. Wow, last 5 years, 142. Now it's over 1,000. Did you get your flu shot? No, because experts say this year is only 10% effective. Do you think it's a different virus? Well, based on the report that I researched, it's like it fall into the category of H3 type, the influenza A. So that is the similar like the last flu season. So if this doesn't work, what do you suggest we should do? For those who are sick, stay away from the public places, the work,
and school so that we can help stop the spread of the virus. And make sure to wash your hands frequently and covering your cough, of course. Good idea. Yeah. Good idea. All right. Doctors find second tumor in Senator John McCain's brain. Doctors found a second tumor in the brain of U.S. Senator John McCain in the same place as the surgically removed original growth. The 81-year-old senator told People magazine he was feeling fine despite the second tumor that was discovered during the chemotherapy. McCain underwent at least one round of chemotherapy at the Mayo Clinic in Scottsdale and another at the National Institutes of Health. It was not clear which facility found the second tumor. Các bác sĩ tìm thấy khối u thứ hai trong não của thượng nghị sĩ John McCain. Các bác sĩ đã tìm thấy một khối u thứ hai trong bộ não của thượng nghị sĩ Hoa Kỳ John McCain, ở cùng một nơi với sự phát triển của ban đầu của phẫu thuật. Thượng nghị sĩ 81 tuổi này nói với tạp chí People rằng ông cảm thấy khỏe khoắn mặc dù khối u thứ hai đã được phát hiện trong quá trình hóa trị liệu. McCain đã trải qua ít nhất một đợt hóa học trị liệu tại Mayo Clinic ở Scottsdale và một lần nữa tại Viện Y tế Quốc gia. Không rõ cơ sở nào khám phá ra khối u thứ hai. Phoenix Council advances renaming Sky Harbor Terminal after McCain. The Phoenix City Council voted to consider naming a terminal at Phoenix Sky Harbor International Airport after McCain. The council voted unanimously to begin the process of renaming the airport's Terminal 3 as the John S. McCain 3 Terminal. However, the vote did not mean the name change was set in stone. The discussion will now go to a commission who will hold a hearing and will pass on a recommendation to the council. Hội đồng thành phố Phoenix tiến hành đổi tên trạm tại Sky Harbor là McCain. Hội đồng thành phố Phoenix đã bỏ phiếu xem xét đặt tên một trạm tại sân bay quốc tế Phoenix Sky Harbor là tên McCain. Hội đồng đã bỏ phiếu đồng thuận để bắt đầu quá trình đổi tên trạm 3 của sân bay là trạm John S. McCain. Tuy nhiên, việc bỏ phiếu không có nghĩa là thay đổi tên được đặt ra. Cuộc thảo luận sẽ đi đến một ủy ban để được một cuộc điều trần và sau đó sẽ ra một khuyến nghị cho hội đồng. VAA Television needs to recruit talent to work at our TV network. If you are interested in film industry, please contact VAA Television at 480-269-9927 or email at vaatelevision@gmail.com. Đài truyền hình Television VAA cần tuyển các tài năng làm việc trong đài. Nếu quý vị yêu thích về ngành truyền thông, phim ảnh, xin hãy liên lạc về VAA Television tại số 480-269-9927 hoặc liên lạc về email của đài là vaatelevision@gmail.com. Thông báo cần người làm. Tiệm nail vùng East Mesa mới khai trương, cần gấp nhiều thợ nail biết làm chân tay nước. Tiệm sang khu Mỹ Trắng, tiếp cao, tiệm làm không khí gia đình, vui vẻ. Xin gọi để biết thêm chi tiết số điện thoại 714-907-5052, 714-907-5052. Nail salon in a newly opened East Mesa urgently need many nail technicians, wealthy area, luxurious customers, family ambience. Please call for more details. Phone number is 714-907-5052. Again, 714-907-5052. Smile Care Dental, niềng răng thẩm mỹ, tẩy trắng răng, an toàn, nhanh chóng, bền, đẹp. Smile Care Dental phục vụ tất cả các nhu cầu về nha khoa. Smile Care Dental 2045 North Dobson Road, Chandler, Arizona. Smile Care Dental phục vụ bệnh nhân trong mọi trường hợp khẩn cấp. 20% off cho những bệnh nhân không có bảo hiểm. Hãy gọi ngay 480-812-1173. Smile Care Dental nhận hầu hết các loại bảo hiểm. Smile Care Dental 2045 North Dobson Road, Chandler, Arizona. Hãy gọi ngay 480-812-1173. Và kính thưa quý vị, vừa rồi là phần tin tức cũng như thông báo và phần dự báo thời tiết cho tuần tới. Chương trình VAA TV đến đây xin được tạm dừng và xin lưu luyến chia tay và xin hẹn gặp lại quý vị vào lần phát hình kỳ tới cũng trên vaatv.com.
và xin kính chúc đến cho tất cả quý vị một mùa lễ an toàn, hạnh phúc. You have just watched local breaking news from VAA TV. Thanks for watching and see you next time every Wednesday on our vaatv.com. Wishing you a wonderful week and happy holidays. Linh Vi xin cảm ơn sự theo dõi của tất cả quý vị qua những giây phút vừa qua. Chương trình VAA TV xin kính chào, tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý vị vào lần phát hình kỳ tới. Mọi ý kiến về thông tin thương mại và bảo trợ xin mời quý vị hãy liên lạc về địa chỉ email vaatelevision@gmail.com và số điện thoại là 480 269 9927 480 269 9927. Xin kính chào, tạm biệt.